Đây là scan COVID-19 luôn. Scan COVID-19 thì mình làm gì có scan nữa. Cái gì đây? Cái này là người ta làm cái gì? Chụp ảnh cưới lắm. Cái chữ. Đây là cái tàu đi theo kia. Chắc là người ta mua cái tàu này đi tour. Chính vì vậy người ta mới phải scan. Bên kia là đảo rồi. Ở kia là cái đảo kìa. Mấy trăm mét rồi. Đảo riêng một mình một đảo. Chắc cái đảo nó chạy vòng vòng dưới đây. Cái đảo chắc là mua vé ở đây à? Cái đảo mua vé cái đỉnh răng. Đây là người ta bán vé ở đây thôi. Cái vé này đi tour. Tour đi là cái tàu nào về mà đi tour. Tàu kia là tàu hàng chứ hả? Hàng nó chở ở đâu nhỉ? Ở đây làm gì có biển nhỉ? Tàn hồ thôi mà nó đi đâu? Ra bé dọc đi bét xong nó mới là ra biển à? Nó mới cô cửa ra biển à? Tàu kia, tàu tour, tàu này, tàu tour. Tàu này sắp rồi về đây sao? Thế mọi người để mua vé xếp ở đây. Chắc đi mua vé xong đi xuống dưới. Nó đỗ đằng kia. Đằng kia. Lâu họ đi áo trắng áo chủng là. Nó đỗ ở đây, kia cũng có tàu kia. Bây giờ nó còn tháng nữa đi du lịch, không ngờ đi du lịch. Chắc là air show là cái show này bia rượu đấy nó bán. Dặm này có người ta có đi tinh dặm vào cái đáy thì
5-year-old. It's almost like 12.
vé đây xong đó là đi. Mua vé đây xong rồi đi xuống, không rồi đi tàu. Nhớ chính xác nhà Phu là mùng 4 không? Thì báo mấy con mùng 5. Bể bơi, mua vé cho trẻ con bể bơi. Chỗ này thì đông hơn nhé. Chỗ đây là trung tâm bãi tắm. Nóng này. Nhà hàng này bán những mấy cái quán kem ở gần cái chỗ này tha hồ. Covid này. Đâu lại mua bán nhiều. Mấy cái quán kem này là mua đứng ăn chứ phải vào nhà hàng chẳng có liên quan. Xe đạp phải cho thuê nhiều. Hầu như là người ta đi đây người ta mướn xe đạp xong người ta đi vòng vòng. Nó làm con đường đi bộ.